Anbu là từ viết tắt của Ansatsu Senjutsu Tokushu Butai, với nghĩa đen là biệt đội chiến thuật và ám sát đặc biệt, là những đặc vụ bí mật của các làng ninja được điều động bởi lệnh của người đứng đầu làng Kage và tiến hành các nhiệm vụ có cấp độ cao, cực kỳ bí mật và đặc biệt. Anbu thường làm việc theo đội, được thành lập do yêu cầu của nhiệm vụ để đảm bảo thành công tối đa. Các thành viên trong Anbu được đích thân Kage tuyển chọn, họ thường có kỹ năng đặc biệt hoặc có các khả năng và tài năng hơn người. Chào mừng mọi người trở lại với kênh Anh Sinh Viên. Hôm nay chúng ta hãy cùng nhau đi vào video top 10 thành viên mạnh nhất tổ chức Anbu trong Naruto. Đầu tiên chúng ta sẽ đi vào tuyển chọn và phân cấp. Ngay từ cấp độ học viện, những học viên giỏi sẽ được tìm kiếm để gia nhập. Các ninja trong Anbu được đích thân Kage tuyển lựa. Họ được chọn nhờ các kỹ năng đặc biệt và khả năng cá nhân của họ. Tuổi tác, giới tính, lý lịch hay cấp bậc không ảnh hưởng đến quyết định họ có được chọn hay không. Chỉ cần có tài năng và khả năng hơn người thì sẽ có thể trở thành Anbu. Tuy nhiên, theo truyền thống, các ninja làng lá không thể trở thành Anbu trước tuổi 13. Itachi là một trường hợp hiếm hoi khi anh gia nhập Anbu lúc 11 tuổi. Không có quy định cấp bậc cụ thể nào trong Anbu. Khả năng lãnh đạo và phân cấp dường như dựa vào thành tích và kinh nghiệm. Đồng thời, các ninja cấp bậc Genin đến Jonin đều có thể có ở Anbu. Sau khi gia nhập, họ trải qua quá trình đào tạo và bắt đầu đeo mặt nạ để che giấu danh tính, dẫn đến việc họ sử dụng mật danh để nhận diện nhau. Người đứng đầu của các đội được gọi là đội trưởng, một vị trí được tôn trọng. Do không phân cấp theo cấp bậc ninja, nên các thành viên có thể thể hiện năng lực bản thân một cách công bằng. Có những thành viên, cho dù nhỏ tuổi nhất trong một đội, lại có thể trở thành chỉ huy của đội đó. Một trường hợp vô cùng đặc biệt có thể nhắc đến, đó là Uchiha Itachi, khi anh đã gia nhập Anbu từ khi 11 tuổi và trở thành đội trưởng trong 2 năm sau đó. Nhiệm vụ. Anbu gần như luôn xuất hiện trong các nhiệm vụ quan trọng trong và lân cận làng. Nhiệm vụ mà họ thực hiện là để bảo vệ ngôi làng khỏi các mối đe dọa đặc biệt, bao gồm như thực hiện các nhiệm vụ có độ nguy hiểm cao trong lãnh thổ kẻ thù và giao chiến với các ninja cực kỳ mạnh. Họ cũng chịu trách nhiệm thực hiện các vụ ám sát, theo dõi, giám sát và các nhiệm vụ đòi hỏi các ninja có kỹ năng được huấn luyện đặc biệt. Do tính chất nhạy cảm trong nhiệm vụ, cũng như những khả năng độc đáo mà họ có thể sở hữu, nên nếu một thành viên Anbu bị thương nặng, không thể cứu chữa trong trận chiến, họ buộc phải hủy xác để ngăn chặn bất kỳ thông tin nào có thể rơi vào tay kẻ thù. Vì các nhiệm vụ này mà lòng tốt của một người có thể bị biến mất và họ sẽ trở nên máu lạnh. Ở Konoha, Anbu cùng với lực lượng cảnh vệ là hai lực lượng duy trì hòa bình, không có ranh giới rõ ràng đâu là thẩm quyền của cảnh vệ và đâu là đối tượng để Anbu điều tra. Bởi vì Anbu rất quan trọng đối với hoạt động của làng, nên họ không thể bị cảnh vệ bắt giữ nếu không có lệnh. Trong khi các Anbu thường ở trong các đội và nhận lệnh từ đội trưởng của họ. Một số Anbu ưu tú được Kage lựa chọn cẩn thận để phục vụ trực tiếp dưới trướng của họ. Như vậy, bất kỳ mệnh lệnh nào mà thành viên này nhận được đều đến từ Kage chứ không phải đến từ ai khác. Anbu không thích bất cứ ai biết danh tính của họ, và do đó hầu hết người dân trong làng không biết ai là Anbu và ai không là Anbu. Các nhánh đặc biệt. Ở làng sương mù, có một nhánh đặc biệt của Anbu được gọi là thợ săn ninja. Họ truy lùng và tiêu diệt các ninja lưu vong từ làng sương mù, lấy đầu làm bằng chứng và xử lý phần còn lại của cơ thể để không để lại bất kỳ thông tin nào cho kẻ thù. Ở làng lá trước đây tồn tại một nhánh đặc biệt của Anbu với tên là Root, được thành lập và dẫn dắt bởi Danzo. Tổ chức này hoạt động giống như một lực lượng cảnh vệ bí mật duy trì trật tự của làng từ dưới lòng đất. Các thành viên của Root được huấn luyện để từ bỏ mọi cảm xúc để tuân theo mệnh lệnh của Danzo mà không cần thắc mắc. Các thành viên của Root có một phong ấn ở trên lưỡi. Phong ấn này đảm bảo nếu họ rời bỏ tổ chức hay bị bắt thì các thông tin của Root sẽ không bị tiết lộ. Trong suốt cuộc tấn công của Ben vào làng lá, Danzo đã ra lệnh cho Root không được trợ giúp làng trong việc phòng thủ. Đồng phục. Các thành viên của Anbu đều đeo một số loại mặt nạ để phân biệt họ với các ninja bình thường và cũng để che giấu thân phận của họ. Các loại mặt nạ vô cùng đa dạng như Anbu Konoha đeo mặt nạ sứ hình động vật, một số chọn những sinh vật trông đáng sợ hơn. Anbu làng sương mù thì đeo mặt nạ có khe hở ở mắt và có biểu tượng làng khắc trên trán, nó có thể có hoặc không có hoa văn. Anbu của làng cát dường như đeo những mảnh vải trông giống như khăn xiếp để che nửa dưới khuôn mặt, chỉ để lộ đôi mắt. Một trung đoàn Anbu đến từ vùng đất rừng được gọi là nhóm Brazina cũng đeo mặt nạ sứ được làm giống với Oni. Họ cũng có một bộ đồng phục chuẩn bao gồm quần áo màu đen, áo bảo hộ màu xám, găng tay kim loại và một hình xăm xoắn ốc trên vai trái.
Thành viên Anbu nữ có hình xăm trên vai phải để xác định giới tính giữa các thành viên trong Anbu. Một số Anbu Konoha mặc áo tròn đen bên ngoài đồng phục tiêu chuẩn của họ và các đội trưởng có thể mặc áo tròn trắng. Hầu hết các thành viên Anbu đều có một thanh kiếm được dắt sau lưng họ. Sức mạnh, Anbu có thể sử dụng các thuật đặc biệt như thuật tê liệt tạm thời, thuật đảo ngược thời gian để chiếm lợi thế hoặc phối hợp nhận thực với nhau nhuần nhuyễn. Bản chất của họ vốn là những ninja vô cùng xuất sắc, khi hầu hết những ninja tinh anh của làng đều dính dáng đến Anbu như Kakashi, Shisui, Itachi. 10. Uzuki Yugao là thành viên của tổ chức Anbu làng lá. Trong anime, Yugao được chọn để gia nhập Anbu nhờ kỹ năng kiếm thuật và khả năng cảm nhận từ khi còn nhỏ. Trong những năm đầu làm Anbu, Yugao làm việc dưới quyền của Kakashi, coi anh như một hình mẫu. Nhiều năm sau đó, cô và đội mới của mình được huy động để điều tra vụ thảm sát gia tộc Uchiha và cô tìm thấy người sống sót duy nhất là Uchiha Sasuke. Tại một thời điểm nào đó, Hayate được chọn làm người hướng dẫn kiếm thuật cho Yugao và dần dần họ đem lòng yêu nhau. Mặc dù kỹ năng của cô vẫn chưa được thể hiện trong manga, nhưng với tư cách là thành viên của Anbu, Yugao là một kunoichi có kỹ năng giỏi. Cô mang theo một thanh katana tiêu chuẩn của Anbu. Cô đã dành nhiều thời gian luyện tập với Hayate, một chuyên gia kiếm thuật điêu luyện, và đạt được trình độ gần như ngang bằng với anh ấy. Cô thành thạo nhiều kỹ thuật kiếm thuật khác nhau, bao gồm vũ điệu chân phiết và đêm chân mờ, cho phép cô tấn công với tốc độ cao, phối hợp với các chuyển động phức tạp khiến đối thủ khó phản ứng. Trong anime, cô có kỹ năng phong ấn đồ vật vào các cuộn giấy, giúp đỡ rất nhiều cho bộ phận y tế và hậu cần. Cô sẽ giúp phong ấn xác của các shinobi. Ngoài ra, Yugao cũng là một ninja cảm biến thành thạo. 9. Yamanaka Fu. Fu là một ninja trực thuộc gia tộc Yamanaka của làng lá, đồng thời cũng là một ninja cấp cao của tổ chức Anbu Root và được chọn làm cận vệ cho Danzo khi hắn làm Hokage tạm quyền. Trong anime, Fu cùng rất nhiều đứa trẻ triển vọng từ các gia tộc khác nhau của làng lá được Danzo đích thân lựa chọn và tuyển dụng để gia nhập Root. Danzo nói rằng anh và Torune là hai trong số những ninja tài giỏi nhất của Root. Trong anime, Fu đã tỏ ra thành thạo thể thuật khi còn nhỏ, có thể khéo léo làm chệch hướng các đòn tấn công của Torune mà không bị nhiễm độc của anh ta. Là một Anbu, Fu cũng thành thạo kiếm thuật, sử dụng một thanh tanto để tung ra những nhát chém với tốc độ cao. Fu cũng được biết đến là một ninja cảm nhận thượng đẳng, đủ để phát hiện ra Sasuke và Karin đang xâm nhập vào hội nghị Kage, phát hiện ảo đang theo dõi nhóm của họ. Phản xạ của anh đủ nhanh tới mức có thể phát hiện ra Tobi quay trở lại và kịp thời tấn công. Fu cũng là một chuyên gia trong việc gậy bẫy với một con rối giống bù nhìn. Anh ta có thể thường xuyên sử dụng các kỹ năng của mình kết hợp nhuần nhuyễn với các kỹ thuật đặc trưng của gia tộc. 8. Aburame Torune. Anh đã gia nhập Anbu Root thay cho Shino vì không muốn cậu chịu sự cô độc. Giống như Fu, Torune được xem là một thành viên cấp cao của tổ chức Anbu Root. Torune là thành viên của gia tộc Aburame, chuyên sử dụng côn trùng làm vũ khí. Anh sở hữu và sử dụng những loại côn trùng quý hiếm có kích thước nano được gọi là Rinkaiju. Anh có thể lây độc cho người khác chỉ bằng cách chạm vào họ. Việc tiếp xúc này sẽ khiến côn trùng lây sang da của đối phương, gây đau đớn dữ dội, hút chất ra, ăn mòn cơ thể và có khả năng dẫn đến tử vong. Trong anime, anh có thể sử dụng chất độc của côn trùng để tạo ra đám khói, gây tử vong cho những ai hít phải. Đỉnh cao kỹ năng của anh là Kodoku no Jutsu, một trong những kỹ thuật tối thượng và bị cấm của gia tộc Aburame. Với nó, anh có thể lây nhiễm côn trùng của mình trong một bán kính lớn, tiêu diệt một số lượng kẻ thù một cách hiệu quả. Giống như nhiều thành viên của Anbu và Root khác, Torune mang một thanh tanto trên lưng. Anh ta có thể sử dụng để thực hiện một đòn ám sát nhanh chóng. Anh cũng thông thạo các kỹ thuật kết giới. 7. Yamanaka Sai là một trong những nhân vật xuất thân từ tổ chức Root. Cậu được Danzo nuôi từ nhỏ và hắn luôn cho rằng Sai là một trong những thiên tài hiếm có của Anbu. Điểm đặc biệt của Sai chính là anh đã được huấn luyện giống như cách của Zabuza của làng sương mù. Theo quá trình đào tạo của Root, Sai phải loại bỏ mọi cảm xúc và do đó cậu gặp khó khăn trong việc kết nối với người khác. Cậu không có tên, cái tên Sai được cậu sử dụng kể từ khi gia nhập đội Kakashi. Sau khi kết hôn với Ino, cậu lấy họ theo họ vợ là Yamanaka. Sai có thể sử dụng thổ độn để ẩn mình dưới lòng đất. Ngoài ra còn có thể sử dụng hỏa độn, thủy độn và dương độn. Là thành viên của Root nên cậu thanh thạo kiếm thuật và cũng rất giỏi thể thuật, dù đó không phải là kỹ thuật cậu ưa dùng. Khả năng đặc biệt nhất của cậu chính là kỹ năng hội họa. Cậu có thể vẽ hàng trăm bức trong tích tắc và nhờ đó sử dụng được siêu thú ngụy họa. Bằng cuộn giấy đặc chế của riêng mình, Sai có thể truyền sắc ra vào những bức tranh và khiến chúng sống dậy. Cậu tạo ra nhiều lời vật với nhiều kích thước để thực hiện nhiệm vụ khác nhau. Sai cũng có thể thực hiện thuật phong ấn bằng cách thổi sinh khí vào một con hổ lớn trên cuộn giấy. Cậu có thể sai nó chộp lấy và phong ấn mục tiêu vào bức vẽ. 6. Momochi Zabuza
Được biết đến với biệt danh là ác quỷ làng sương mù, là cựu thành viên của nhóm Thất Kiếm. Hắn đã bỏ trốn sau khi phản bội quê hương mình. Zabuza từng là thành viên của Anbu làng sương mù. Hắn đã giết Torichi Kumade của làng lá trong một nhiệm vụ trước khi gia nhập Thất Kiếm. Là một cụ ninja cấp cao của làng sương mù, Zabuza là một ninja rất mạnh. Đúng như biệt danh của mình, Zabuza sở hữu lượng xét ra cực kỳ lớn, có thể nhìn thấy ngay bằng mắt thường khi được giải phóng. Với hình dáng như một con ác quỷ, là một trong Thất Kiếm, kỹ năng kiếm thuật của hắn là vô cùng tuyệt vời. Với thanh Kubikiri Bucho, tốc độ tương đương với Kakashi và cũng rất giỏi thể thuật. Zabuza có năng khiếu với các thuật về thủy độn, có thể thi triển các thuật thủy độn có sức tàn phá cao trên diện rộng. Hắn rất thành thạo thuật ẩn mình trong sương, bởi nó giúp hắn dễ dàng ám sát thầm lặng. Bằng cách phủ kín một khu vực với lượng sương mù dày đặc mà chẳng cần cạnh nguồn nước, Zabuza có thể khống chế tầm nhìn của đối phương, khiến họ càng khó trong việc phòng thủ trước hắn. 5. Yamato là một ninja thuộc Anbu làng lá. Yamato thực ra là mật danh của anh trong đội 7. Và trong Anbu, anh có nhiều mật danh khác như là Tenso hay Kinoe. Anh là một trong 60 đứa trẻ bị Orochimaru bắt cóc để cấy tế bào Hokage đệ nhất. Nhưng chỉ có mình anh sống sót và sở hữu được một độn. Anh đủ kỹ năng và kinh nghiệm để sử dụng một độn làm hệ chakra chính trong phong cách chiến đấu của mình. Nổi tiếng là người có thể điều khiển một độn khá thuần thục ngay từ khi còn bé. Yamato có thể sử dụng một độn để tấn công và phòng thủ, sử dụng được một phân thân, áp chế được vĩ thú, có khả năng trị thương mà không cần kích ấn, dù quy mô và sức mạnh không thể so sánh với Hashirama. Không chỉ một độn mà Yamato còn giỏi các kỹ năng chiến đấu khác, ví dụ như theo dấu, đặt bẫy, lẩn trốn và các chiến thuật nghi binh. Yamato đã học kiếm thuật từ hồi còn làm Anbu. Anh có thể đấu ngang cơ với Kakashi, cũng có chút hiểu biết về thuật phong ấn, có thể phong ấn và để nó tự kích hoạt trong một số trường hợp nhất định. 4. Orochimaru là một trong sa niên huyền thoại của làng lá và là đệ tử của Sarutobi Hiruzen. Sau đại chiến ninja lần thứ 3 và đội Hiruzen giải tán, Orochimaru gia nhập Root Anbu để làm việc trực tiếp dưới quyền của Danzo. Orochimaru là một thiên tài ninja xuất chúng. Tài năng của hắn được cả giới nhẫn giả biết đến và e sợ, tới mức Akatsuki coi hắn như một mối đe dọa cần phải loại trừ. Trong quá trình tìm kiếm bí quyết trường sinh, Orochimaru đã nhiều lần tự biến đổi cơ thể mình và có được sức mạnh của bạch xà. Với nó, hắn có thể phục hồi và tái sinh trước mọi loại thương tật, thường là qua những cách liên quan đến rắn. Hắn tinh thông nhẫn thuật hơn bất cứ ninja nào, có thể sử dụng tất cả các hệ chakra tự nhiên và âm dương độn, nên hắn có thể sử dụng đa dạng nhiều kiểu nhẫn thuật khác nhau. Orochimaru hiếm khi sử dụng thể thuật trong chiến đấu dù hắn rất giỏi. Sử dụng thành thạo thanh kiếm Kusanori để đấu ngang hàng với Hiruzen. Hắn cũng rất thành thạo thuật triệu hồi, tiêu biểu như triệu hồi hàng loạt các thanh kiếm, các loài rắn, cấm thuật ế thổ chuyển sinh. 3. Hatake Kakashi. Kakashi là một ninja tài năng và là một trong những ninja mạnh nhất Konoha từng sản sinh ra. Sau đại chiến ninja lần thứ 4, anh đã trở thành Hokage đệ lục. Kakashi gia nhập Anbu sau cái chết của Rin và Obito. Anh đã làm rất tốt ở Anbu và cuối cùng trở thành đội trưởng và lãnh đạo đội Ro. Itachi Yamato là một trong những thành viên của đội. Kakashi rất giỏi về thể thuật và sử dụng kiếm thành thạo. Anh có phản xạ nhạy bén, tốc độ tấn công, né đòn và thực hiện kết ấn cực kỳ nhanh. Anh nhận được Sharingan từ Obito, giúp anh có thể sử dụng các kỹ năng cơ bản của Sharingan. Và sau này là Mangekyo Sharingan, có thể sử dụng biến thể tầm xa của Kamui. Phần lớn nhờ vào Sharingan mà anh đã có được kho nhẫn thuật khổng lồ, được cho là đã sao chép hơn 1000 nhẫn thuật và đem đến cho anh biệt danh Ninja sao chép Kakashi. Anh có thể sử dụng tất cả 5 nguyên tố thuộc tính cơ bản cũng như âm và dương độn. Khả năng tự nhiên của Kakashi là lôi độn. Anh đã tạo ra Chidori, một nhẫn thuật tổng hợp chakra lôi vào bàn tay để xuyên qua hầu hết các mục tiêu mà nó đâm vào, và lôi động Shiden cho phép anh giải phóng một luồng tia sét màu tím để tạo ra nhiều tác dụng khác nhau. Kakashi có đèn nhẫn phiến riêng của mình mà anh có thể triệu hồi với nhiều mục đích. Sau khi Kakashi mất đi Sharingan, linh hồn của Obito đã giúp anh có được 2 Mangekyo Sharingan tạm thời, sử dụng được cả hai khả năng của Kamui, có thể thi triển Kamui Shuriken, triệu hồi Susanoo, thậm chí là Susanoo toàn chân thể và có cánh. 2. Uchiha Shisui là thành viên của Anbu làng lá, là tộc nhân của Uchiha và là hậu vệ của Uchiha Kagami. Ngay cả theo tiêu chuẩn của tộc Uchiha, Shisui vẫn được coi là một trong những thành viên tài năng nhất mà gia tộc từng có. Anh trở thành Jonin chỉ sau 4 năm trở thành ninja. Shisui có biệt danh là thứng thân Shisui nhờ kỹ năng đặc trưng của mình. Tốc độ và khả năng di chuyển của cậu lớn đến mức có thể tạo ra dư ảnh. Anh cũng là một người sử dụng thể thuật thành thạo, có thể đánh bại Itachi trong một số trận đấu, cũng có kỹ năng đáng gờm về kiếm thuật, Shuriken, Kunai. Anh làm chủ được 3 biến đổi thuộc tính cơ bản là hỏa, lôi, phong và âm dương độn. Shisui sở hữu Mangekyo Sharingan,
Nó cho phép cậu thi triển Tokoa Matsukami ở mọi mắt, được coi là ảo thuật độc đáo và mạnh nhất, cho phép cậu đi vào tâm trí của đối phương, điều khiển họ, khiến nạn nhân cũng không thể nhận ra mình bị trúng ảo thuật. Với Mangekyo Sharingan, cậu còn có thể sử dụng Susanoo, nó có màu xanh lá với vũ khí là một mũi khoan. 1. Uchiha Itachi là thiên tài xuất chúng của gia tộc và làng lá, nổi tiếng vì luôn thể hiện năng lực vượt xa tuổi. Tốt nghiệp học viện ninja và khơi dậy tiềm năng Sharingan khi chỉ mới 7 tuổi, trở thành bậc thầy Sharingan ở tuổi lên 8, làm ninja trung đẳng lúc 10 tuổi, gia nhập Anbu lúc 11 tuổi và trở thành đội trưởng Anbu năm 13 tuổi. Là một tầm nhân Uchiha, chắc ra tự nhiên của cậu rất lớn, cũng như kiểm soát nó rất tốt. Itachi rất thành thạo thể thuật, có tốc độ và phản xạ vượt trội, có thể tạo ra các thủ ấn rất nhanh, đến nỗi không thể nhìn thấy kịp bằng mắt thường. Từ thời gian ở Anbu, cậu đã có khả năng kiếm thuật cực kỳ giỏi. Ngoài ra còn có thể sử dụng thành thạo các nhẫn cụ shinobi khác, trở nên thành thạo trong việc tàng hình, xâm nhập và ám sát. Itachi có thể sử dụng thuộc tính tự nhiên bao gồm hỏa, thủy, phong và âm dương độn. Cậu sở hữu Sharingan và Mangekyo Sharingan giúp cậu trở thành bậc thầy về ảo thuật, thường liên quan đến lợi họa. Cậu có thể sử dụng Amaterasu đốt cháy bất cứ thứ gì mà cậu nhìn vào bằng ngọn lửa đen. Thi triển Tsukuyomi, một ảo thuật nhốt tâm trí đối thủ vào một thế giới ảo tưởng do chính cậu thiết kế. Triệu hồi Susanoo, sở hữu thanh kiếm Totsuka, một thanh kiếm với khả năng phong ấn bất kỳ mục tiêu nào mà nó đâm xuyên qua vào hồ lô, và Gunyata, một tấm khiên được cho là có thể đảo bất kỳ đòn tấn công nào. Video này không có Danzo, vì Danzo là người thành lập Root và giữ vai trò lãnh đạo giống như một Kage. Và đó là tất cả những gì mà kênh Anh Sinh Viên mang đến cho các bạn trong video lần này. Nếu mà các bạn thấy hay thì đừng quên để lại cho mình một like, một lượt đăng ký kênh và một share để có thể phát triển kênh hơn nữa. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau. Bye bye.